Cho nên cậu với chồng cậu có làm không? Làm cái gì chứ? Đừng giả vờ. Đương nhiên là làm tình rồi. Đó là Giang Thần Diệp đây, người sáng lập của hãng luật Thần Uy, vị thiếu gia của tập đoàn Chúng Thành, khóa thạch sống của giới lạnh lùng. Ai ngờ người như thế lại có ngày bị sắp đặt hôn nhân chứ. Hơn nữa, người bị đóng gói gả cho anh ấy lại là bạn thân của tớ. Thế này ai mà nhìn không hết cho nổi. Chúng tớ là vợ chồng hợp pháp. Vậy là có làm rồi. Cho nên cục băng Giang Thần Diệp dùng có thích không? Kết hôn với Giang Thần Diệp 1 năm, giao tiếp ở trên giường của chúng tôi còn nhiều hơn ở dưới giường. Anh ấy tính tình lạnh nhạt, tiếc lời như vàng. So với vợ chồng thì chúng tôi giống với bạn cùng phòng xa lạ hơn. Có khi cả ngày tôi chỉ nghe thấy anh ấy nói 2 từ: làm không? Làm không? Làm. Mỗi lần ở trên giường, các động tác, quy trình, tư thế của anh ấy đều giống hệt nhau, giống như một chiếc máy được tính toán chính xác vậy. Tôi từng nghi ngờ rằng có phải mình đã lấy một con robot không? Nói tóm lại, tôi và người chồng Giang Thần Diệp đã kết hôn 1 năm, nhưng ngoài chuyện trên giường thì hoàn toàn không thân. 3 ngày trước, tôi đã làm một việc có lỗi với Giang Thần Diệp. Cô nên nói cho anh ấy biết không nhỉ? Làm không? Không phải tuần này đã làm 2 lần rồi sao? Em không muốn à? Ai mà có thể từ chối một anh đẹp trai vai trọng eo thon cơ bụng 6 múi chứ? Dù sao thì tôi không thể. Không phải. Anh uống rượu à? Một chút. Thật sự rất giống một con robot đã cài sẵn lập trình. Dù đêm trước có nồng cháy thế nào đi nữa, thì sáng hôm sau tỉnh dậy, người chồng không thân kia đều sẽ không ở bên cạnh tôi. Rất rõ ràng, Giang Thần Diệp là người phân biệt tình dục và tình yêu rất rõ ràng. May mà tôi không yêu anh ấy cũng không yêu tôi. Do vậy cuộc hôn nhân không thân không ràng buộc này lại vừa hay.
Giang Thần Diệp, em có một chuyện rất quan trọng muốn nói với anh. Chuyện này là do em làm sai, nên dù anh có tức giận thế nào đi nữa thì em cũng có thể hiểu được. Em ngoại tình à? Hả? Ngoại tình gì cơ? Vậy là em muốn ly hôn? Làm mất nhẫn là chuyện nghiêm trọng vậy sao? Nhẫn? À, là chiếc nhẫn cưới anh đã tặng em lúc kết hôn. Em làm mất rồi. Chỉ về tôi sao? Đó là chiếc nhẫn kim cương 10 carat được đặt trên giá 30 triệu đó. Mua cái khác là được. Anh không tức giận sao? Tại sao phải tức giận chứ? Em đâu có cố ý. Em muốn mẫu cũ hay là đổi cái mới? Tôi vẫn luôn biết Giang Tần Diệp rất giàu có. Chọn đi. Em không cần đâu. Trong thẻ có 50 triệu và cả 5 căn biệt thự này, xe đều là sính lễ của em. Sau khi kết hôn anh sẽ cho em mỗi tháng 3 triệu tiền phí sinh hoạt. Em thật sự không cần. Em là vợ của anh. Em có thể không tiêu, nhưng không thể không có. Nhưng đó là chiếc nhẫn 30 triệu. Chỉ cần em không ngoại tình, đừng nói 30 triệu, nhẫn 300 triệu cũng được. Mau lên, dì Tiểu Gia tới rồi, nhanh lên. Chị Oánh, chuyện gì thế? Còn có chuyện gì nữa? Nghe nói dì Tiểu Gia tới công ty rồi, mọi người đều đang đi xem. Nghe nói dì Tiểu Gia siêu đẹp trai, chúng ta cũng qua xem đi. Chắc là chị không đi đâu. Vừa từ trên giường của anh ấy xuống, thật sự không cần gặp lại. Đó là Giang Tần Diệp đấy, dù là dì Tiểu Gia của tập đoàn, nhưng vừa về nước, anh ấy đã tự mở công ty luật, chưa đầy 5 năm, đã thành một trong các công ty luật nổi tiếng nhất Kinh Bắc. Anh ấy là bạch mã hoàng tử xịn nhất của Kinh Bắc đấy. Đúng vậy, 1 năm trước tôi cũng không ngờ tôi lại đi đăng ký kết hôn với đứa con cưng của trời vừa mới gặp mặt một lần này. Lại còn cùng cục băng đẹp trai này chung chăn gối 1 năm trời. Chị Oánh, chúng ta đi xem chút đi. Đó là dì Thiếu Gia đấy, chị không tò mò sao? Có gì để mà xem chứ, anh ấy là em trai của sếp Giang mà. Chắc nhìn cũng na ná nhau thôi. Cũng đúng. Nhưng mà em nghe nói hình như dì Thiếu Gia kết hôn rồi. Không biết là tiểu thư nhà nào nhỉ? Chị nói xem, sao họ lại không công khai? Vợ anh ấy không cho chứ sao hả? Em vẫn chưa bấm thang máy kia, nhanh lên, sắp muộn giờ làm rồi. Chị Oánh, chị nói xem, người xuất sắc như Nhự thiếu gia thì thượng đế đã đóng cái cửa sổ nào nhỉ? Anh ấy không có khuyết điểm gì sao? Không có khuyết điểm có nghĩa là gì? Em có biết không? Là gì? Tẻ nhạt. Vậy thiếu gia, tôi đi nghe điện thoại đi. Vào đi. Vâng. Anh tẻ nhạt lắm sao? Không có. Em thích nhiều chiêu trò à? Không phải. Em thích sự tẻ nhạt.
Tại sao? Vì tẻ nhạt sao không làm phiền em, sẽ cho em sự tự do tuyệt đối. Tối qua có làm thêm một lần, có tính là làm phiền em không? Không tính. Vậy thì tốt. Lạnh lùng như vậy để làm gì? Hả? Giả vờ lạnh lùng ngầu lắm sao? Có giỏi thì cười một cái xem nào. Dọa ai chứ? Thật là... Tối nay tan làm anh đến đón em. Dạ vâng. Quỷ diệt đi. Cái thế giới xấu hổ này. Vợ tôi là do cha tôi chọn cho tôi. Gia đình gia giáo, được dạy dỗ rất tốt. Cô ấy sẽ không đợi tôi ăn cơm, không đợi tôi đi ngủ. Không làm phiền thời gian riêng của tôi. Nói tóm lại, vì cô ấy không yêu tôi, khiến tôi rất hài lòng. Có chuyện gì thế? Mà tâm trạng tốt vậy? Yêu cô vợ hợp đồng kia của em rồi à? Không có, cũng không thể. Cô gái đó xinh xắn, tính tình cởi mở còn hiểu chuyện. Xem lại không động lòng chứ. Em sẽ không động lòng với ai cả. Thần Diệp, anh biết em không tin vào hôn nhân, cũng không tin vào tình yêu. Nhưng đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, em cũng nên bước ra rồi. Em không bao giờ tha thứ cho người đó. Mẹ! Cũng sẽ không bao giờ yêu phụ nữ nữa. Còn về ôn oánh thì tụi em không thân như anh nghĩ đâu. Không thân à? Kết hôn 1 năm rồi còn không thân. Em đừng nói với anh là ở trên giường cũng không thân nhé. Đó là hai chuyện khác nhau. Đôi khi tôi sẽ nảy sinh ham muốn quá mức với vợ của mình. Tôi không muốn mất kiểm soát vì ai cả. Nhưng cô ấy là vợ hợp pháp của tôi. Còn tôi chỉ là thích cơ thể của cô ấy mà thôi. Thích về mặt sinh lý, không tính là tình yêu. Sam lại giấu việc kết hôn với cô ấy. Cô ấy chỉ là một nhà thiết kế nhỏ, không có chống lưng, sẽ rất dễ bị người ta ăn hiếp. Em chưa bao giờ muốn giấu việc kết hôn. Tổng giám đốc Phùng, cảm ơn ông chọn thiết kế chúng thành. Chúng tôi nhất định sẽ làm ông hài lòng. Cô ôm này, cô có biết tại sao tôi lại chọn cô làm nhà thiết kế cho tôi không? Tất nhiên là vì ông có mắt nhìn nên mới chọn thiết kế của tôi rồi. Khéo ăn nói đi. Cô làm nhà thiết kế ở đây 1 năm kiếm được bao nhiêu vậy? Đủ để cho tôi tiêu dùng. Cô làm trật quật mà 1 năm nhiều nhất cũng chỉ kiếm được vài trăm nghìn. Còn không bằng á, cô làm người phụ nữ của tôi. 1 năm tôi có thể cho cô 3 triệu tệ. Cô thấy thế nào? Tổng giám đốc Phùng, tôi kết hôn rồi. Kết hôn thì sao chứ? Cô nhìn đi, cái bàn tay nhỏ xinh này còn chẳng có lấy một cái nhẫn.
Cũng không biết chồng cô làm công việc gì. Chắc là kiếm tiền cũng chẳng dễ dàng. Chồng tôi à, chồng tôi mỗi tháng cho tôi 3 triệu tệ tiền tiêu vặt. So với anh ấy, ông cũng xứng sao? Cô bớt ở đây mà giả vờ giả vịt đi. Tôi nói cho cô biết, cô mà đi theo tôi thì kim cương to thế nào tôi cũng cho. Rất cảm ơn ý tốt của ông, nhưng rất tiếc là tôi không cần. Cô nên suy nghĩ kỹ đi. Thanh xuân của phụ nữ chỉ có vài năm ngắn ngủi thôi. Vài năm này mà trôi qua là hết giá trị đấy. Tổng giám đốc Phùng, tôi thấy chắc là ông cũng phải 40 rồi nhỉ. Ông không biết là phụ nữ cũng thích người trẻ sao? Cô nói cái gì? Tôi thấy tuổi này của ông sức khỏe chắc cũng không ổn. Chồng của tôi một đêm 7 lần. Ông làm nổi hay không? Cô cứ cứng họng với tôi đi. Đến lúc đó đừng hối hận. Thang máy đến rồi. Ông đi thong thả nhé. Một đêm 7 lần à? Anh nghe nhầm rồi. Vậy là em muốn một đêm 7 lần. Anh có thể đừng để ý chuyện này không? Sao mỗi lần làm chuyện mất mặt đều gặp phải gian thần dịp thế này? Người đó là ai? Hắn ta gây khó dễ với em à? Hắn ta chỉ là một khách hàng khó nhằn mà thôi. Anh không cần bận tâm đâu. Nếu cần thiết thì em có muốn công khai không? Công khai? Nếu cần thiết thì em có muốn công khai không? Khoảnh khắc đó tôi tưởng anh ấy muốn công khai là vì để bảo vệ tôi. Em là vợ anh, sỉ nhục em là sỉ nhục anh. Công khai thân phận chắc sẽ giúp ích cho công việc của em. Hóa ra người anh ấy muốn bảo vệ chỉ là người phụ nữ mang danh là vợ anh ấy thôi. Không cần đâu. Tại sao? Dù lúc em vào Trúng Thành đúng thực là không quen biết anh, nhưng anh dù sao cũng là vị thiếu gia của tập đoàn Trúng Thành. Nếu công khai thì việc sau này phân chia dự án sẽ không công bằng đối với đồng nghiệp. Hơn nữa, sau này cho dù em có cố gắng thế nào cũng bị coi là dựa vào để chống lưng. Như thế với em cũng không công bằng. Cứ như vậy nhé. Oánh oánh, Di Phung, thần Diệp bảo gì mang 2 bộ vest ý đi giặt khô. Cháu xem giúp gì. Có phải là 2 bộ này hay không? Armani, đúng là 2 bộ này. Được. Tình cảm cháu và Tường Diệp tốt thật đi. Trước đây cậu ấy không mang đồ của phụ nữ theo đâu. Đây không phải là son của cháu. Giang thần Diệp ngoại tình rồi sao? Có khi nào là hiểu lầm không? Không thể vì một thỏi son mà nói Giang thần Diệp ngoại tình được. Nếu không phải mối quan hệ đó thì Giang thần Diệp lạnh lùng như vậy, có ai dám để son vào túi anh ấy chứ? Nhưng mà nếu anh ấy ở bên ngoài có người khác thì sao anh ấy vẫn động vào cậu chứ? Hơn nữa lần nào cũng là anh ấy chủ động, như vậy không hợp lý. Oánh oánh, có phải cậu thích Giang Tần Diệp không? Không có. Sao có thể chứ? Thế sao cậu lại giận dữ về chuyện anh ấy ngoại tình như vậy chứ? Hai người không phải hôn nhân hợp tác à? Dù anh ấy ngủ với người khác ngoại tình thì việc này cũng đâu ảnh hưởng tới cậu không được. Chung thủy thể xác là giới hạn của tớ. Tớ cứ nghĩ đến việc anh ta lấy tay vừa sờ cô khác chạm tớ, dùng môi vừa hôn cô khác để hôn tớ, là tớ thấy buồn nôn rồi. Có lý. Phản phản hả? Tớ muốn ly hôn với anh ta. Cô gái đó là người của công ty luật sao?
Họ sẽ đi công tác rồi ngủ với nhau sao? Bây giờ họ đang làm gì nhỉ? Đừng chạm vào em. Giang Tần Diệp, em muốn ly hôn với anh. Tại sao lại ly hôn? Cái này được thấy trong túi áo của anh, không phải của em. Túi áo của anh. Giang Tần Diệp, trước khi cưới chúng ta đã thỏa thuận là không can thiệp vào cuộc sống của nhau. Nhưng điều đó không có nghĩa là em sẽ chấp nhận sự không chung thủy. Anh không có, anh có thể thích người phụ nữ khác. Nhưng thể xác phải sạch sẽ, đó là giới hạn của em. Cũng là yêu cầu của em đối với bản thân. Em hy vọng anh cũng có thể tuân thủ giới hạn này, như vậy mới công bằng. Anh thật sự không có. Nếu anh đã chạm vào người phụ nữ khác rồi lại chạm vào em sẽ thấy rất buồn nôn và khó chịu. Nên nếu anh có người mình thích, anh có thể nói cho em biết, em chấp nhận ly hôn. Em tuyệt đối sẽ không bám lấy cái vị trí Giang phu nhân này đâu. Kết hôn được 1 năm, lần đầu tiên tôi thấy cô ấy nổi giận. Hóa ra lúc cô ấy tức giận là có dáng vẻ này. Nói xong chưa? Anh đã rõ những điều em nghĩ. Nhưng anh thật sự không có người khác. Trước khi cưới không có, sau khi cưới cũng không có. Cho anh 1 ngày, anh sẽ cho một lời giải thích hợp lý. Chỉ vậy thôi sao? Em muốn thế nào? Em nói nhiều như thế mà anh lại chỉ nói vài câu, như thế làm em trông như là một bộ chằn tinh vậy. Anh còn nên nói gì nữa? Thật ra em chỉ là có hơi kỹ tính về phương diện này, chứ không phải vì thích anh đâu nhé. Anh hiểu không? Anh biết rồi. Được, vậy thì tốt. Trích xuất toàn bộ camera trong công ty. Sáng ngày mai nộp cho tôi. Chủ nhiệm, anh tìm em ạ? Thỏi son này là của cô phải không? Chủ nhiệm Giang đoán ra rồi ạ. Cô để vào khi nào? Hôm qua, chủ nhiệm để quên áo ở văn phòng. Lúc em đưa áo cho anh đã bỏ vào. Tại sao lại bỏ vào? Chủ nhiệm Giang, em thích anh, rất thích anh. Từ 2 năm trước, ngày đầu đến công ty luật gặp anh, em đã thích anh rồi. Thích tôi, sao không nói trực tiếp? Em không dám. Em biết anh rất thông minh. Nhìn thấy son chắc chắn đoán ra là ai. Nếu anh cũng quý thì tất nhiên sẽ chủ động đến tìm em. Còn nếu anh không quý gì hoặc không đoán ra là ai thì coi như em chưa từng nói. Ít nhất em cũng sẽ không hối tiếc. Cô có biết tôi đã kết hôn rồi không? Biết à? Nhưng em cũng biết mối quan hệ của anh và vợ không tốt. Mối quan hệ của tôi và vợ không tốt. Anh chưa bao giờ chủ động nhắc tới vợ mình. Hơn nữa, vợ anh cũng chưa từng đến công ty lần nào. Cuộc sống của anh cũng luôn do trợ lý Nghiêm sắp xếp. Chủ nhiệm Giang, em không cần danh phận. Chỉ cần được ở bên cạnh anh là em đã mãn nguyện lắm rồi. Người phụ nữ như mình tự nguyện làm tình nhân của anh ấy. Giang Tần Diệm không có lý do gì từ chối. Đặc biệt là anh ấy không thích người vợ mới cưới đó. Luật sư Tần, công việc của cô ở Thần Uy chấm dứt từ hôm nay. Bây giờ hãy đi làm thủ tục nghỉ việc đi.
Cái gì? Anh muốn sa thải tôi? Chủ nhiệm Giang, tôi sai rồi. Anh hãy coi như là chưa từng thấy thỏi son này, có được không? Không được. Chủ nhiệm Giang, thỏi son này thật sự không phải tôi để. Tôi nhớ nhầm rồi. Thật sự không phải tôi. Luật sư Tần, ở đây chỗ nào cũng có camera. Đừng khiến mình trở nên trẻ mạt quá. Đang chờ em à? Vì dì Phùng tận mắt thấy chuyện thỏi son, nên dì ấy cũng cần biết sự thật. Đây là video luật sư Tần Tinh Nhiên bỏ thỏi son vào túi áo vest của anh. Em xem đi. Dì Phụng, dì không xem đâu. Hai đứa nói chuyện đi. Dì đi nấu cơm đi. Anh ấy nói cho anh ấy một ngày, quả nhiên là một ngày đã điều tra xong. Còn cái này nữa. Cô có biết tôi đã kết hôn rồi không? Biết à? Nhưng em cũng biết mối quan hệ của anh và vợ không tốt. Không tốt đến mức đó sao? Đã tới mức ai ai cũng biết rồi à? Em không cần danh phận, chỉ cần được ở bên cạnh anh là em đã mãn nguyện lắm rồi. Dám tỏ tình với Giang Thần Diệp chắc hẳn cũng là một người đẹp. Giang Thần Diệp lại không động lòng. Anh ấy có còn là đàn ông không vậy? Không tin à? Nghe giọng chắc là cô ấy đẹp lắm nhỉ? Thế mà anh cũng không trung động sao? Đây là trọng tâm à? Có thể coi là vậy. Anh đã kết hôn rồi. Wow, có lý thật đây. Nếu em để ý thì sau này công ty có thể không tuyển luật sư nữ. Em không quý như vậy. Vốn dĩ phụ nữ tìm việc đã không dễ dàng. Công ty luật lớn như Thần Uy càng nên gánh vác trách nhiệm xã hội, không thể phân biệt giới tính. Em thấy không những phải tuyển mà còn phải tuyển nhiều hơn nữa. Phụ nữ ở công sở không kém gì đàn ông. Họ xứng đáng có cơ hội cạnh tranh bình đẳng, chứ không phải chỉ vì một câu nói của em mà dập tắt ước mơ của họ. Giang phu nhân, em hợp làm luật sư hơn anh đấy. Anh cười cái gì? Anh không cười. Anh thấy em nói chỗ nào không đúng mà. Không có. Em nói rất có lý. Như là hóa thân của chính nghĩa vậy. Anh cười nhạo em đấy à? Thật sự không có. Tôi không hiểu phụ nữ, nhưng đôi khi tôi thấy vợ mình khiến người ta có sự rung động rất khác. Cô ấy không biết mình quyến rũ thế nào. Chị Oánh, không xong rồi. Tổng giám đốc Phùng kia tìm luật sư gửi đơn tố cáo muốn kiện chúng ta. Bây giờ tổ trưởng đang tức giận lắm. Kiện chúng ta? Cô xem mình đã gây ra chuyện gì đi. Bản thiết kế của chúng ta đều làm theo yêu cầu của tổng giám đốc Phùng mà. Làm xong rồi, ông ta lại không hài lòng, yêu cầu chúng ta làm lại. Là ông ta cố tình kéo dài tiến độ. Cô có bằng chứng gì để chứng minh là người ta cố tình không? Người ta bây giờ chính là không hài lòng với thiết kế của cô. Đưa ra đề xuất là quyền của khách hàng. Tôi đã nói với cô là phải giữ quan hệ tốt với khách hàng rồi. Bây giờ thì hay rồi, gửi cả thư tố cáo đến đây luôn rồi. Giám đốc Trương, ông tổng giám đốc Phùng kia là vì ghét chị Oánh từ chối ông ta nên mới lấy việc công trả thù riêng. Giờ nói gì cũng vô ích. Tôi báo cáo với tổng giám đốc Giang rồi. Chuyện tiếp theo sẽ giao cho luật sư Binh Nhĩ Tiếu Gia xử lý. Cô mau đến công ty luật Thần Uy đi. Thần Uy? Là người đó. Vụ án này là
từ bên phía chúng thành đưa sang. Nhà thiết kế ôn ánh trong vụ này luôn có danh tiếng rất tốt. Tôi thấy vụ án không khó để khiến hai bên hòa giải. Mục tiêu của vụ án này không phải là hòa giải. Hả? Cố gắng đưa đối phương vào tù. Chủ nhiệm, việc này... Rốt cuộc ý của chủ nhiệm là gì vậy? Thật sự muốn tống đối phương vào tù sao? Tống làm sao được chứ? Việc này... Vị luật sư này trông căng thẳng thế. Anh ấy có làm nổi hay không? Yên tâm đi. Người làm việc dưới tay của Giang Thần Diệp không thể là gà mờ được. Chị Oánh, chị tin tưởng nhị thiếu gia thế sao? Đây là hậu quả của việc cô đắc tội tôi. Vậy nên yêu cầu của ông là... Rất đơn giản. Xóa nợ 1,2 triệu, còn lại cho tôi. Ngoài ra, bồi thường cho tôi thêm 1 triệu. Nếu không, tôi sẽ kiện chết các người. Đúng là mặt dày vô liêm sỉ. Nếu thật sự bước vào quá trình tố tụng thì hai bên đều sẽ tổn thất rất lớn. Một khi đã thua kiện, ông cần phải gánh toàn bộ bồi thường. Ông chắc chắn có thể chấp nhận được chứ? Ý của anh là sao hả? Làm như tôi làm sai ấy. Anh biết mỗi ngày tôi bận thế nào không? Biết một phút tôi kiếm bao nhiêu không? Tôi có thể bỏ thời gian đến đây đã là thành ý lớn nhất rồi. Có biết không? Tổng giám đốc Phùng, bản thiết kế trước giờ đã được sửa không dưới 5 lần theo yêu cầu của ông. Vì trễ tiến độ không phải do tôi. Chúng tôi không đồng ý bồi thường. Cô có nhầm không đấy? Là do cô không hiểu ý của tôi. Tôi không hài lòng với thiết kế của cô. Tôi không được yêu cầu sửa chắc. Chúng thành đối xử khách hàng thế à? Tổng giám đốc Phùng, mỗi một phiên bản thiết kế của chúng tôi đều được gửi cho ông xác nhận. Chỗ tôi có toàn bộ lịch sử tin nhắn. Ra tòa nói chuyện bằng bằng chứng, chứ không phải là ngậm máu phun người như ông đâu ha. Được. Vậy thì chúng ta gặp nhau ở tòa, xem ai trụ được lâu hơn. Tổng giám đốc Phùng, chắc không phải là vì lần trước ông bị tôi từ chối nên ôm hận trong lòng, cố tình nhắm vào tôi đấy chứ? Sao tôi lại ôm hận được chứ? Ôn Ánh, cô đừng tưởng mình có chút nhan sắc thì đàn ông nào cũng thích cô. Cô nằm mơ giữa ban ngày à? Được. Phải nghe thử xem. Cô làm trật quật mà một năm nhiều nhất cũng chỉ kiếm được vài trăm nghìn. Còn không bằng cô làm người phụ nữ của tôi. Một năm tôi có thể cho cô 3 triệu tệ. Cô thấy thế nào? Cô... Hả hê thật đấy. Triệu Ánh, chị là thần tượng của em. Giải quyết thuận lợi là tốt rồi. Thôi xong, hai bên lại hòa giải thế này. Việc này mà để chủ nhiệm Giang biết là mình không tống được người vào tù thì chắc sẽ lột da mình ra mất. Luật sư Mục, anh nói cái gì thế? Chủ nhiệm Giang làm sao? Không có gì, chỉ là luật sư Giang nhà chúng tôi đích thân theo dõi vụ này. Vụ án nhỏ thế này mà chủ nhiệm Giang nhà các anh lại đích thân theo dõi cơ à? Là do chúng tôi... Chủ nhiệm, anh đừng qua đây. Chủ nhiệm, thế nào rồi? Xin lỗi chủ nhiệm, vẫn chưa đạt được kỳ vọng của anh. Vì nhà thiết kế Ôn đã đưa ra một đoạn bằng chứng ghi âm rất quan trọng nên đối phương đã hòa giải rồi. Ghi âm? Ghi âm? Chính là đoạn ghi âm mà ông ta cứ bám lấy em. Nội dung không quan trọng, tóm lại giải quyết thuận lợi là tốt rồi. Được, làm tốt lắm. Vào văn phòng tôi. Vâng ạ. Đoạn ghi âm là thế nào? Là tên tổng giám đốc Phùng kia quấy rối cô Ôn và còn nói sẽ bỏ ra 3 triệu một năm để bao nuôi cô ấy. Bao nuôi? Được, tôi biết rồi. Cậu đi làm việc đi. Vâng. Nghiêm Triệu, điều tra tổng giám đốc Phùng Diễn của Thụy Hòa. Vâng, thưa chủ nhiệm. Chủ nhiệm đã điều tra theo dặn dò của anh. Công ty Phùng Diễn quả thực có vấn đề. Họ hối lộ thương mại, rửa tiền, huy động vốn trái phép và hàng loạt hành vi phạm tội khác. Chờ ông ta trả hết nợ cho chúng thành thì giao chỗ tài liệu này cho tòa án. Vâng, thưa chủ nhiệm.
Tôi hiểu Ôn Oánh không muốn phiền tôi, còn việc không can thiệp, không gây phiền phức cho nhau là nguyên tắc hai bên cùng tuân thủ từ lúc cưới đến giờ. Nhưng cô ấy là vợ của tôi không thể nhìn cô ấy bị bắt nạt. Tổng giám đốc Phùng. Chị Oánh, báo cho chị một tin vui đây. Tên tổng giám đốc Phùng kia bị cơ quan kiểm sát bắt đi rồi. Tại sao? Chắc chắn là phạm pháp rồi. Kiểu người như ông ta chắc cũng chẳng làm được điều gì tốt. Ông ta vào tù là đáng đời lắm. Chắc là không phải anh ấy ra tay đâu nhỉ. Điều tuyệt vời nhất là gì chị biết không? Ngay sau khi trả tiền cho chúng ta xong thì ông ta đã bị viện kiểm sát bắt luôn. Trùng hợp về sao? Chị Oánh, chị nói xem, chuyện này chẳng lẽ do nhị thiếu làm? Tại sao anh ấy lại giúp chúng ta chứ? Còn vì sao được nữa? Anh ấy là nhị thiếu gia của chúng Thành, nên trút giận giúp cho tập đoàn mình. Chẳng lẽ lại vì chúng ta chắc? Cũng đúng. Người lạnh nhạt như Giang Thần Diệp sao lại có thể vì một người nào đó mà làm chuyện ấu trĩ như thế chứ? Tôi phải thừa nhận, tôi thích cơ thể của Ôn Oánh, nhưng đó chỉ là ham muốn sinh lý, không liên quan đến tình yêu. Là tên tổng giám đốc Phùng kia quấy rối cô Ôn và nói sẽ bỏ ra 3 triệu bao nuôi cô ấy. Dù không liên quan tới tình yêu thì tôi cũng sẽ không tha cho kẻ nhòm ngó cô ấy. Trước khi kết hôn với Ôn Oánh, tôi chỉ bận rộn với công việc. Không ít những người phụ nữ vắt óc tìm cách tiếp cận tôi, nhưng không có một ai khiến tôi có hứng thú. Chỉ có Ôn Oánh, dù là quan hệ vợ chồng hay trên giường, cũng đều có thể làm tôi thỏa mãn. Có giỏi thì cười một cái xem nào. Cười ai thế thật là. Anh cười cái gì? Tôi chưa không thể cho cô ấy tình yêu. Xin lỗi anh, tối qua em lỡ ngủ quên. Làm phiền anh bế em lên lầu. Không sao, em rất nhẹ. Rất nhẹ sao? Dạo này em thấy mình béo lên nhiều mà. Ăn nhiều vào, em nhẹ quá rồi đó. Ừ, hôm nay anh sẽ về sớm. Em tan làm cũng về sớm nhé. Giang Thần Diệp dặn mình về sớm. Rốt cuộc nghĩa là sao? Bảo mình về nhà sớm, kết quả lại vừa ăn xong đã chạy sang phòng bên cạnh rồi. Làm không? Em dọn dẹp một chút, xong ngay đây.
Bây giờ có được không? Có thể không đồng ý sao? Nước miếng mình cũng sắp chảy ra rồi. Được. Về phòng đã. Đó chẳng phải là thứ duy nhất ở trên người Giang Thường Diệp sao? Ôn Oánh, thả lỏng. Không thả. Khoảnh khắc này, tôi đột nhiên nhận ra có một số chuyện không nhất thiết phải gò bó trên giường. Kết hôn 1 năm, lần đầu bị làm cho không cả tỉnh táo, là ở một nơi không phải là giường. Thật là xấu hổ quá đi mất. Sau này mình làm sao có thể đối mặt với Giang Thường Diệp đây? Oánh Oánh, cháu không ăn sáng à? Cháu có hẹn với khách hàng, sắp không kịp nữa rồi, cháu không ăn đâu dì Phùng. Đứa trẻ này bình thường thích ăn sáng nhất mà. Tối qua mình có hơi mất kiểm soát, cũng có hơi ép buộc. Cô ấy là đang ngại ngùng, hay là không thích nên giận rồi? Có cần dỗ không nhỉ? Phải dỗ thế nào? Mấy ngày đây tốt nhất là nên né Giang Thường Diệp ra. Làm việc thôi. Cái đầu óc đáng chết này, đừng nghĩ linh tinh nữa. Có phải tối qua anh khiến em khó chịu hay không? Không có. Thế sao sáng nay em lại cố tình né tránh anh? Rõ ràng vậy sao? Nếu em không thích thì sau này ta chỉ làm trên giường thôi. Em... Thế này bảo mình phải trả lời thế nào? Nói thế thì mất giá quá. Đồ đáng ghét. Muốn cười thì cứ cười đi. Không phải không thích, chỉ là em có hơi ngại thôi. Anh biết rồi. Anh biết rồi. Chị Oánh, chị đang xem cái gì thế? Mặt đỏ thế kia. Không có gì. Không xem cái gì mà mặt đỏ thế này. Chị đang đọc truyện 18+ hay là xem truyện trên 18+? Chị không có xem. Đừng ngại mà.
Con gái ai cũng thích xem. Em còn có link nữa nè, lát nữa em gửi chị ha. Chị thật sự không xem. Em rảnh rỗi lắm phải không? Rảnh thì ra công trường đi. À, không có, không rảnh, không rảnh. Chị Oánh, cái này hay lắm. Cái gì vậy? Anh cầm điện thoại em làm gì? Em thích cái này à? Không, không phải em. Vừa rồi là đồng nghiệp gửi cho em. Sau đó em mở ra, mạng yếu không tải được nên em đi dưỡng da. Em thề đấy, em thật sự không có xem. Cô ấy vừa gửi cho em. Không sao, em không cần giải thích. Em đã là người lớn rồi. Có thể xem. Nhưng em thật sự chưa xem mà. Tư thế đó khá ổn. Lần sau chúng ta có thể thử. Thôi xong. Xong rồi. Không lấy lại được sự trong sạch rồi. Danh tiếng của mình. Hôm nay chỉ là buổi tụ tập đồng nghiệp, nhưng chúng ta may mắn gặp được Tổng Giám đốc Lục, chồng của nhà thiết kế Du Tĩnh. Tổng Giám đốc Lục bảo là tối nay anh ấy đãi. Hôm nay mọi người hãy ăn thật ngon, uống thật đã. Được. Chị Oánh, chồng của Du Tĩnh cứ nhìn chị. Đừng quan tâm anh ta. Nè, Du Tĩnh, chồng cô mở công ty truyền thông mà. Nghe nói công ty quản lý vài hot girl. Cô phải để ý đây. Mấy cô gái trẻ bây giờ ghê gớm lắm đây. Đừng để mấy đứa hồ ly tinh tự cho mình là có chút nhan sắc, quyến rũ mất. Chị Oánh, Du Tĩnh với mấy đứa hùa theo kia chính là đang ghen tị với chị. Cứ để cô ta nói đi. Hay là chúng ta gọi thêm 2 chai rượu nữa. 2 chai rượu ngon tính hết cho tôi. Được. Chồng tôi là người có thể diện. Không như chồng ai đó, chỉ là một luật sư nhỏ, đến tư cách để vào đây ăn cơm cũng không có. Chồng tôi đúng chỉ là một luật sư nhỏ, không bằng tổng giám đốc Lục mở công ty lớn kiếm nhiều tiền. Nhắc đến anh ấy thì chồng tôi rất giỏi mấy vụ án kinh tế. Nếu công ty của tổng giám đốc Lục có trốn thuế, gian lận thuế hay là tranh chấp tài chính thì có thể tới chỗ của chúng tôi để tư vấn. Tôi bảo anh ấy giảm giá cho. Cô em này xinh phết nhỉ? Cậu quen à? Giới thiệu cho tôi đi. Vợ tôi. Vợ cậu á? Không phải chứ. Sao cậu có thể nhịn được mà không thân thiết với người vợ đẹp thế này chứ? Hai người ngủ với nhau chưa? Cậu cảm thấy sao? Chất lượng như thế này chắc là nhịn không nổi. Hình như vợ cậu bị bắt nạt. Cậu không quản à? Cô ấy không muốn công khai quan hệ trước mặt đồng nghiệp. Vợ cậu thấy cậu không đáng để khoe ra à? Chúng ta đều là anh em. Tôi chỉ nói một câu thật lòng thôi mà. Có tới mức đánh mạnh thế không? Ôn Oánh, cô nói gì thế? Công ty của chồng tôi sao có thể trốn thuế được? Tôi chỉ đưa ra gợi ý thôi. Chúng ta đều quen biết cả. Ăn bữa cơm vui vẻ là chính. Gọi rượu đi. Chồng ơi, anh phải gọi cho đồng nghiệp của em vài loại rượu xịn vào để cho họ
được mở rộng tầm mắt. Khách sạn gì thế này? Rượu này đắt thế sao? Khách sạn của các người tính cướp tiền đấy à? Rượu rẻ nhất đã 30.000 tệ. Thế này thì ai uống cho nổi? Cậu tặng cô ấy 2 chai rượu đi. Dùng tên của cậu mà tặng. Lấy loại đắt nhất vào, tính vào tài khoản của tôi. Hả? Thôi bỏ đi, chúng ta không muốn nữa đâu. Lần này thì xong rồi nhé. Ra vẻ thất bại. Cô có thấy ngượng hay không? Xin hỏi, cô Ôn Oánh ở phòng này phải không? Đúng vậy, cô ấy chính là Ôn Oánh. Cô Ôn, ông chủ khách sạn biết cô ở đây, nên tặng 2 chai rượu cho mọi người. Tôi không quen ông chủ của anh, có phải là tặng nhầm rồi không? Không nhầm đâu ạ. Ông chủ chúng tôi bảo ông ấy là bạn của chồng cô Ôn. Chúc mọi người dùng bữa vui vẻ. Anh rể xịn quá, anh ấy chiều vợ quá. Đừng nói bậy, chỉ là trùng hợp mà thôi. Không nhìn ra đấy, chồng Ôn Oánh lợi hại quá. Rượu này còn không có trên menu, nhìn là đã thấy siêu đắt. Phân Tê Sơn Trang này là nhà hàng cao cấp nhất Kinh Bắc, là sản nghiệp tam thiếu gia nhà họ Cận. Thật sự không biết rốt cuộc chồng Ôn Oánh làm nghề gì mà làm bạn được với người như thế. Ôn Oánh, sao chồng của cô quen được với Cận thiếu gia thế? Tôi không rõ lắm. Chắc là quen qua công việc. Làm luật sư mà, chắc chắn quen nhiều người. Tôi nghe nói Cận thiếu gia xưa nay rất phóng khoáng, tặng 2 chai rượu chắc cũng không quá thân đâu nhỉ. Ăn cơm thôi. Chẳng lẽ 2 chai rượu tối nay là do Giang Thần Diệp tặng sao? Là Cận Đình tặng. Em nghe nói 2 chai đó rất đắt, nên muốn trả lại tiền cho anh ấy. Không cần. Cậu ta bình thường cũng nợ anh rượu. Sau này gặp bất kỳ chuyện gì, hãy gọi ngay cho anh. Em là vợ của anh. Chuyện của em đối với anh không bao giờ là rắc rối. Chuyện của em hả? Mình thì có thể có chuyện gì chứ? Vốn dĩ tôi tưởng rằng mình sẽ không bao giờ gặp chuyện cần phải gọi điện cho Giang Thần Diệp. Không ngờ ngay hôm sau đã bị phá mặt rồi. Còn ranh này, tao nể mặt mày quá đúng không? Mày dám đánh tao à? Mày chửi ai đấy? Có kẻ thối mà cũng đòi sợ bà đây. Bà đây thiến mày luôn, mày có tin hay không? Làm gì đấy? Đây là đồn cảnh sát. Tất cả trật tự cho tôi. Thánh cùng vợ tới rồi kìa. Tưởng cậu chết trên người vợ rồi đấy. Lại muốn ăn đòn à? Được rồi, tôi không nói nữa. Lục Dữ lâu lắm mới về nước. Lần này chúng ta phải uống cho thật say. Đúng đấy. Sao cậu không dắt vợ theo? Tôi còn chưa được gặp vợ cậu nữa. Hôn nhân không có tình cảm, không cần quen biết bạn bè của nhau. Không cần thiết đâu. Chẳng lẽ xấu lắm sao? Tôi nghe nói của cái đó do ông nội Giang chọn cho cậu ấy. Nói bậy đấy. Vợ cậu ấy vô cùng xinh đẹp, đặc biệt là có khí chất, rất phù hợp với yêu cầu gia đình gia giáo của ông nội. Có điều hình như 2 người họ không thân nhau lắm. Cậu ấy làm chồng mà muốn chống lưng cho cô ấy cũng phải mượn tay người khác. Không thân. Kết hôn 1 năm cậu không thân. Thần Diệp, chẳng lẽ 2 người vẫn chưa ngủ với nhau à?
Kết hôn được 1 năm rồi, cứ tối đến là chạy về nhà, bảo là chưa từng ngủ, thì ai mà tin chứ. Được rồi, biết cậu được ăn ngon là được rồi. Nếu không gần 30 tuổi còn chưa đụng vào phụ nữ thì thảm quá à. Đâu chỉ ăn ngon, bạn còn nhiều nữa cơ. Tôi nói cậu này, trai già mới kết hôn mà thì nương tay thôi, đừng làm con gái nhà người ta sợ. Thôi được rồi, hai cậu im mồm đi. Tối nay đừng ai mong về nhà. Nào, được. Ai đi về thì làm con rùa. Xem ra có người chắc chắn phải làm con rùa rồi. Sau này những chuyện thế này nhớ báo cảnh sát ngay. Đừng gây xung đột, cũng đừng đánh người. Vâng, anh yên tâm. Cậu có cực phẩm thế này ở trong tay mà 1 tuần chỉ có 2 lần. Không được, ít quá rồi. Phải tăng liều lên, cậu có nhỏ tiếng chút được không? Được. Xin lỗi nhé, để vì luật sư lớn như anh đến xử lý vụ án nhỏ này. Em thật sự không biết luật sư nào khác. Luật sư Giang. Quả nhiên lợi hại. Không cần cảm ơn. Xin lỗi, hôm nay tôi mượn vợ anh một chút. Tôi không quý đâu, anh đừng giận tôi nhé. Xin lỗi Triệu Ánh, em đưa Phản Phản về ngay đây. Chị cùng em đưa cậu ấy lên xe, nhớ đưa cậu ấy về an toàn đấy. Vâng. Tôi nói cho cậu nghe, cực phẩm nhà nấy hiếm lắm, phải tăng liều lên có biết chưa? Anh ấy giận rồi sao? Quả nhiên không nên tin lời khách sáo của đàn ông. Chắc anh ấy cảm thấy mình đã gây phiền phức cho anh ấy. Hôm nay cảm ơn anh nhé. Em vội quá nên mới gọi anh. Em thật sự không biết phải làm thế nào. Có phải làm phiền anh rồi không? Xin lỗi anh. Em làm phiền anh tụ tập bạn bè. Sau này em không làm phiền anh nữa. Em về nhà thôi. À, chúng tôi chỉ là vợ chồng hợp đồng, không nên vượt giới hạn. Là do tôi sai rồi. Dù sao cũng là do mình nhờ anh ấy giúp. Mình là người vi phạm trước. Mình nên xin lỗi anh ấy. Cảm ơn anh đã giúp Phản Phản. Em biết cuộc gọi này em gọi không đúng lúc, làm phiền bữa tiệc của anh với bạn bè. Anh yên tâm, sẽ không có lần sau đâu. Em rửa ít trái cây, anh ăn một chút đi. Cầm đi đi. Anh không muốn ăn. Nhịn xuống, bình tĩnh, hít thở sâu. Bình tĩnh cái gì? Mình có nợ anh ta đâu. Giang Thần Diệp, anh có ý gì đây? Anh như vậy là bạo lực lạnh. Nếu anh không thích em, là phiền bữa tiệc của anh và bạn thì anh cứ nói thẳng ra. Anh bày cái vẻ mặt đó ra là ý gì? Chính anh bảo, có chuyện thì gọi cho anh. Được, em gọi thật thì anh lại không vui. Suốt cuộc anh muốn thế nào đây? Đúng, em rất biết ơn anh đã giúp Phản Phản, nhưng không có nghĩa em phải chịu bạo lực lạnh của anh. Anh yên tâm, sau này em sẽ không bao giờ gọi cho anh nữa đâu. Anh làm gì vậy? Anh còn muốn đánh em nữa hả? Em nói xong chưa? Giờ tới lượt anh nói. Anh... Nói đi. Anh giận, không phải là vì em gọi điện bảo anh đến giúp bạn em, mà là vì các em nửa đêm uống rượu không lo an toàn cho bản thân. Em có biết cả đàn ông bị bạn em đánh có dao trên người hay không? Giận hắn rút dao ra thì làm sao? Em có từng nghĩ tới chưa? Còn nữa, từ lúc anh tới đồn cảnh sát tới giờ, em đã nói mấy lần xin lỗi, mấy lần cảm ơn, mấy lần làm phiền rồi. Phải hơn 10 lần rồi đấy. Ông Ánh, em rốt cuộc coi anh là gì? Bạn cùng phòng, hàng xóm, bạn bè, hay là người qua đường tốt bụng hả? Nếu anh nhớ không nhầm thì anh là chồng của em mà nhỉ?
Anh dặn em có chuyện phải gọi ngay cho anh. Là nghiêm túc đấy. Em nhớ kỹ, anh là chồng của em. Em có chuyện gì thì nên gọi ngay cho anh, và không cần cảm thấy áy náy. Hóa ra lý do anh ấy giận là vì việc này. Là do mình khách khí quá sao? Trả lời đi. Vâng. Từ giờ trở đi, đừng để anh nghe em nói từ cảm ơn. Ngại quá, xin lỗi nữa. Em nhớ chưa? Vâng. Thay quần áo, đi ra ngoài. Đi đâu thế? Đổi nơi khác đánh em. Sao mình cãi nhau với anh ấy xong anh ấy lại hết giận thế nhỉ? Chẳng lẽ người đàn ông này ưa nặng không ưa nhẹ? Cầm lấy. Thay cho bình xịt hơi cay, sau này phải mang theo bên người. Em còn tưởng anh sẽ cấm em đi bar chứ. Anh là chồng em, không phải là biến thái. Anh sẽ không hạn chế tự do của em đâu. Đẹp trai quá. Tớ muốn xin WeChat của anh ấy. Cậu nói xem, anh ấy còn độc thân hay không? Chắc không phải đâu. Cô gái ở đằng kia hình như đi chung với anh ấy đó. Hai người họ đứng xa thế kia, lại không nói chuyện. Cùng lắm chắc là bạn bè mà thôi. Hai đứa mình nhìn không thân tới mức đó sao? Kệ đi, tớ phải thử mới được. Ba hộp này có được không? Làm gì vậy? Ở nhà hết rồi. Nhưng cũng không thể mua trước mặt bao nhiêu người thế này chứ. Người lớn mua cái này không phải là bình thường hay sao? Em có thể mua trên mạng được mà. Mua trên mạng mất ít nhất 1 ngày, anh không đợi được. Thế thì anh vội thật đấy. Hai người họ đúng là một đôi. Anh chồng hướng nội bằng chế độ hướng ngoại, bá đạo tuyên bố chủ quyền, quá là ngọt ngào. Dù sao đi nữa thì cũng ngọt ngào thật đấy. Chị gái phải hạnh phúc nhé. Tối nay anh ấy định dùng luôn sao? Anh ấy tính dùng mấy cái vậy trời? Anh ấy đang ám thị với mình sao? Anh đừng vội. Em xem xong tập này đã. Anh vội cái gì chứ? Em cứ xem từ từ. Anh không vội. Vâng. Con bảo là không vội. Thế này mà còn không vội. Chúng ta lên lầu được không? Diệp Phùng không có ở đây. Cứ ở đây đi. Ở đây sao? Trên sofa. Chỉ có hai chúng ta. Em sợ cái gì chứ? Anh... Sao anh tự dưng to gan thế? Nói đến to gan thì... Anh làm gì vậy? Tiếp theo, em tự làm đi. Rõ ràng là anh chủ động, sao lại bắt em tự làm? Cái ảnh lần trước đồng nghiệp gửi cho em, chúng ta thử tư thế đó đi. Sao anh vẫn cần nhớ cái này chứ?
Sao anh vẫn còn nhớ cái này chứ? Em đã bảo rồi, chẳng phải em thích nó sao? Em bảo em không có, cũng không có thích. Thế coi như là anh thích đi. Cậu giữ cực phẩm thế này trong tay mà một tuần chỉ có 2 lần. Không được. Nếu không ăn thì có vẻ hơi phí tài năng ha. Anh rất mong chờ. Sáng hôm nay xíu nữa là không dậy nổi rồi. 2 ngày cuối tuần làm tận 5 lần. Tớ đã bảo một tuần 2 lần là quá ít mà. Bị cậu nghe thấy rồi. Nè, phản phản, cậu nói xem, một người đàn ông đột nhiên thay đổi đột ngột ở một phương diện nào đó là vì sao? Phương diện nào cơ? Thì chính là nhu cầu về chuyện đó kiểu làm ấy. Đột nhiên từ kiểu quy củ đàng hoàng biến thành táo bạo. Ý cậu bảo Giang Tần Diệp vốn là kẻ cổ hủ nhưng bây giờ lại lắm chiêu trò chứ gì. Làm gì mà khoa trương đến như vậy. Chỉ là một chút xíu thôi. Được rồi, cậu đừng có ấp úng nữa. Giang Tần Diệp chính là thích cậu rồi. Thích một người thì sẽ thích cơ thể của họ, muốn gần gũi với họ. Chắc chắn là Giang Tần Diệp thích cậu rồi, thậm chí là yêu cậu rồi. Không thể nào, tại sao chứ? Giang Tần Diệp lạnh lùng như thế. Hệ thống cảm xúc của anh ấy đã tắt từ lâu rồi, không thể yêu ai được đâu. Hồi trời, hình như tớ không phản bác lại cậu được, đúng không? Vậy thì có thể anh ấy chỉ thích cơ thể của mình, dù sao cũng không thể là vì con người mình. Oánh oánh, sao tớ cảm thấy cậu thích Giang Tần Diệp rồi? Mình sẽ vì anh ấy mà căng thẳng. Tim sẽ đột nhiên đập nhanh. Thậm chí còn có cảm giác an toàn. Đây là thích sao? Phản phản. Thích một người có cảm giác thế nào? Thích một người đương nhiên chính là gặp anh ta khiến mình thấy rất vui, rất hạnh phúc, gặp được thì nhớ nhung và muốn ngủ với anh ấy nữa. Ngoài chuyện ngủ ra thì những cái khác đều không đúng. Quả nhiên là mình không có thích anh ấy. Alo mẹ ơi. Cái gì? Em họ muốn vào công ty luật Thần Uy. Bố, mẹ, về rồi à? Cô à? Nhiên Nhiên. Oánh oánh về rồi à? Lấy chồng giàu có khác, nhìn khác hẳn so với trước đây, nhìn sang trọng hẳn ra. Chị, sao chị lại về một mình thế? Anh rể đâu rồi? Anh ấy không đi cùng với chị hả? Dạo này anh ấy bận lắm. Nhiên Nhiên, con học hỏi anh rể con đi. Người ta giàu thế rồi mà vẫn nỗ lực làm việc. Sau này con vào công ty của anh rể cũng không được lơ đễnh, có biết chưa? Dân, con biết rồi. Cô không cần dặn dò em họ đâu. Cháu ghét nhất là nhờ quan hệ. Đi cửa sau. Cháu có ý gì vậy? Cháu vào được tập đoàn Chúng Thành á, chẳng phải là do quan hệ của bố cháu sao? Oánh oánh vào công ty từ 2 năm trước là do nó tự mình phỏng vấn, không liên quan gì tới anh. Nếu Oánh oánh biết anh với ông Giang là bạn học thì nó đã không đi phỏng vấn rồi. Thế Oánh oánh bây giờ cũng đã gả vào nhà họ Giang rồi, giúp em họ vào Thần Uy, chẳng phải chỉ cần một câu nói sao? Trước mắt thì đừng nói chuyện có giúp được hay không. Cô bảo Tề Nhiên thi đỗ kỳ thi tư pháp trước đã. Mẹ còn chưa hiểu sao? Ông Oánh hỏi cũng không hỏi, đã trực tiếp từ chối luôn rồi. Con thấy là không phải là chị ấy muốn hay không, mà là do chị ấy không có khả năng đó. Chắc chắn là do Giang Thường Diệp vẫn luôn coi thường chị ấy. Quan hệ của chị và chồng không tới lượt em phán đoán đâu. Nếu mà chị được coi trọng á, thì sao lại đi xe rẻ tiền và xách túi rẻ tiền chứ? Nhìn đâu có giống người có tiền. Hơn nữa, gả cho nhà giàu thì sao chứ? Kết hôn 1 năm rồi mà vẫn chưa có con. Em thấy
Chắc là Giang Thường Diệp chẳng thèm đụng vào chị ấy chứ. Em à, em dạy dỗ Nhiên Nhiên thế hay sao? Kìa, Nhiên Nhiên thì sao chứ? Thôi, được rồi. Cũng đến giờ rồi, ăn cơm trước đi. Đi ăn cơm thôi. Cứ chờ đó cho tôi. Tôi nhất định sẽ tìm người vừa giàu lại vừa yêu tôi, để cho các người biết mặt. Đến thi tư pháp còn không đủ mà đòi đi cửa sau vào Thần Uy. Cô ta tưởng mình là ai chứ? Chê xe tôi cùi, túi tôi trẻ, nhìn không giống quý bà, tôi cứ thích mặt thái đen thì đã làm sao chứ? Cái đám họ hàng cực phẩm này tôi chịu hết nổi rồi. Hay là anh đổi xe khác cho em, rồi mua thêm cái túi nhé. Anh ở nhà dù có hơi điên khùng nhưng rất đáng yêu, thậm chí là mình hơi buồn cười. Túi trước đây anh mua cho em, sao không thấy em dùng? Sao tự dưng chóng mặt thế nhỉ? Phải đi ăn chút gì mới được. Dạo này cô ấy luôn ở trong trạng thái tức giận vô cớ như thế này. Dù rằng rất đáng yêu, nhưng cô ấy không vui thì mình cũng thấy không vui theo. Vào Thần Uy, quý bà đi cửa sau, họ hàng. Cái gì vậy? Không có gì. Alo, mẹ à? Oánh Oánh, cô còn nói Nhiên Nhiên mới có bạn trai, ngày mai muốn mời nhà mình ăn bữa cơm để làm quen. Mẹ với bố đi đi, con không đi đâu. Hãy con đi cùng với Thần Diệp đi, để sau này Thánh Bị nói là con ở nhà họ Giang không được coi trọng. Thần Diệp bận như thế làm sao có thời gian ăn cơm với họ chứ. Anh rảnh. Ngày mai anh rảnh. Cũng không phải là bữa cơm quan trọng, anh không cần phải đi cùng em đâu. Không sao, anh đi cùng em được. Chỉ ăn bữa cơm thôi mà, có cần phải phô trương thế không? Hôm nay em đeo cái này đi. Đi thôi, lên xe. Nhiên Nhiên, con tìm được bạn trai tốt như Lý Hiểu, lần này mẹ cũng có thể nở mày nở mặt rồi. Mẹ, con nói mẹ nghe, lần này con phải cho Ôn Oánh xem túi Hermes bạn trai mua cho con, đây không phải là đồ rẻ tiền của ta đeo đâu. Cái túi này của con tận 80.000 tệ đấy. Bán cái xe cũ của cô ta đi cũng chẳng đáng giá này. Đúng vậy, cho dù nó có gả vào nhà họ Giang mà không được cho tiền thì cũng vô ích mà thôi. Anh cả, chị dâu, Oánh Oánh có tới hay không? Thần Diệp bận công việc, không tới thì thôi, hai người cũng đừng làm khó Oánh Oánh. Ai nói Thần Diệp không tới chứ? Ba, mẹ. Nào, ngồi đi. Giang Thần Diệp đẹp trai như thế này sao? Anh Oánh, cái túi này đẹp thật đó. Cháu mua bao nhiêu tiền thế? Cũng phải cả nghìn tệ đấy nhỉ? Nhiên Nhiên à, con học hỏi chị con đi. Phải tiết kiệm tiền cho bạn trai. Con nhìn cái túi của con kìa, tận 8-90 nghìn tệ, xa xỉ quá. Vâng, con biết rồi, đúng vậy. Chỉ đẹp trai thì có ích gì, người đàn ông của tôi chịu chi tiền nhiều hơn. Túi của Ôn Oánh làm sao mà so được với tôi? Hermes, Hermes Farbot, chị đeo túi đắt thế này sao? Mẹ, cái túi đó của chị ấy ít nhất cũng phải 2 triệu tệ đấy hả? Cái gì? 2 triệu tệ? Oánh Oánh bình thường thích khiêm tốn, vì cái túi này mà cô ấy còn nổi giận với cháu nữa đấy.
Em giận dỗi với anh hồi nào vậy? Em giận dỗi với anh hồi nào vậy? Xin lỗi mọi người. Đều tới đủ rồi à? Xin lỗi mọi người, vừa nãy có chút việc nên cháu hơi bận. Muốn ăn gì thì cứ gọi thoải mái, cháu trả tiền. Vợ ơi, đừng chạm vào em, để mọi người chê cười rồi. Nói mới nhớ, Oánh Oánh kết hôn 1 năm rồi mà vẫn chưa mang thai. Có phải hai vợ chồng sinh hoạt không hòa hợp hay không? Oánh Oánh còn trẻ, không cần sinh con sớm như vậy. Hơn nữa, cháu cũng không nỡ. Mấy lời này ai dạy anh ấy nói thế? Anh oán cái gì chứ? Rốt cuộc cả đào hoa nào nhập vào người chồng tôi vậy? Dù ngươi là ai, mau thoát khỏi người anh ấy đi. Canh em thích này. Em đếm thử xem. Không thèm. Chú gì, hai người yên tâm. Sau này có việc cứ giao cho cháu. Anh trẻ cũng thế. Sau này đều là người một nhà cả. Dù có chuyện gì cứ nhắc tên em, bảo đảm sẽ giải quyết cho anh. Ôi trời, đây là siêu xe phiên bản giới hạn. Có tiền cũng không mua được. Mất mặt chết đi được. Không biết có đại gia nào ở đây nữa. Bố, mẹ, chúng con đi trước đi. Được, mấy hôm nữa lại về nhà nhé. Đi đường cẩn thận nhé. Vâng, lái chậm thôi. Nhà cô em tính tình hơi khó chịu. Xin lỗi anh nhé. Làm anh phải đi ăn bữa cơm hôm nay. Lúc anh không ở đó, họ luôn làm khó em như vậy sao? Thật ra cũng bình thường. Chúng em khá ít qua lại. Thế thì không cần qua lại nữa. Hôm nay vất vả cho anh quá. Cậu phải diễn kịch cùng em. Diễn kịch? Ai diễn kịch cùng em đâu. Chuyện cô em hỏi em sao mãi vẫn chưa có thai đấy. Anh không có diễn kịch. Không diễn kịch? Anh Oánh còn trẻ, không cần sinh con sớm như vậy. Hơn nữa, cháu cũng không nỡ. Không nỡ? Từ ngữ dạt dào tình cảm thế này thích hợp xuất hiện giữa chúng ta sao? Giang Từng Diệp, anh học ngữ văn không tốt phải không? Mang thai vốn đã là việc rất vất vả. Phụ nữ nên có quyền tự lựa chọn. Lúc này tôi đột nhiên nhớ lại một câu nói. Kết hôn không phải là tìm một người đối tốt với mình, mà là tìm một người vốn dĩ là người tốt. Alo, Phản Phản. Ai đây nhỉ? Chẳng phải cậu bảo với tớ là dạo này nhu cầu của chồng cậu mãnh liệt hơn mà. Sao nửa đêm thế này cậu nhớ tới người chị em bị cậu quăng vào lãnh cung là tới đây hả? Cậu bớt giỡn lại đi. Tớ muốn hỏi cậu là nếu tớ muốn bày tỏ lòng cảm ơn thần Diệp hoặc là muốn đối tốt với anh ấy hơn, thì cậu có cách hay là lời khuyên nào hay không? Lời khuyên? Thế thì quá đơn giản rồi. Tôi nói cậu nghe, giờ cậu lao ngay đến trước mặt của Giang Thần Diệp, sau đó đè anh ấy vào tường cưỡng hôn, ngồi lên người anh ấy rồi ăn thịt anh ấy. Cậu không cho được lời khuyên nào đáng tin hơn à? Mấy cái cậu nói tớ có biết làm đâu. Hơn nữa nếu tớ làm thật thì Giang Thần Diệp chắc sợ chết khiếp. Cậu thì biết cái gì chứ? Tớ nói cậu nghe, đàn ông thích chiêu này nhất đấy nè. Em sợ cái gì chứ? Anh đâu có ép em.
Nói bậy bạ gì đấy, ai sợ chứ? Vậy làm không? Làm. Cậu lấy thần đền đáp còn chưa đủ, còn phải lết đi tặng quà nữa hả? Vừa vừa phải thôi nhé. Cái này thế nào? Đẹp đó. Giang Thần Diệp có thích không nhỉ? Tặng anh à? Tặng anh đó. Mấy hôm trước anh trúng lương cho em chỉ đáp lễ lại thôi. Anh tưởng tối hôm đó là phần thưởng của em cho anh rồi. Nói bậy bạ gì vậy? Chuyện nào ra chuyện đó chứ. Cảm ơn em. Anh rất thích. Vậy thì sáng mai phiền em thắt giúp anh. Em không biết thắt. Không sao, anh dạy em. Làm đi. Em thật sự không biết làm mà. Đơn giản lắm. Đặt tay ở đây. Vòng một vòng. Rồi vòng thêm vòng nữa. Tôi luôn nghĩ rằng thắt cà vạt cho đàn ông là hành vi đặc biệt của những đôi vợ chồng mặn nồng. Cũng luôn nghĩ rằng chuyện thắt cà vạt này vĩnh viễn sẽ không bao giờ xảy ra với tôi và Giang Thần Diệp. Đơn giản đúng không? Em học được rồi. Có phải em sau này ngày nào cũng phải thắt cà vạt cho anh hay không? Thời gian thức dậy của chúng ta khác nhau. Anh không bắt em dậy để thắt cà vạt đâu. Thế thì tốt. Học được là tốt rồi. Anh đi đây. Hôm nay có chuyện gì thế này? Là vợ chồng mặn nồng một ngày hay sao? Đây cũng là nguyên tắc giúp đỡ lẫn nhau của vợ chồng hợp đồng mà. Vụ án trong buổi phân tích lần này là một vụ tranh chấp đòi lại tài sản. Ủy thác là doanh nghiệp thu hút đầu tư. Sau khi vào hoạt động đã ký thỏa thuận thuê đất và nhà với đơn vị nguyên đơn và thanh toán chi phí theo thỏa thuận. Chủ nhiệm, anh tự mua cà vạt à? Trông có gu thật đó. Vợ tôi mua cho tôi. Cô ấy thắt cho tôi luôn đấy. Chẳng phải tình cảm của chủ nhiệm với vợ không tốt lắm sao? Tự tay thắt cà vạt rồi mà còn không tốt à? Phu nhân thật có mắt thẩm mỹ. Cũng ổn thôi. Ở nhà cùng một chiếc cũng rất đẹp. Lần đầu tôi thấy chủ nhiệm vì một chiếc cà vạt mà bày ra cái vẻ mặt tự hào thế đấy. Ghen tị quá. Ghen tị thì bảo bạn gái của anh mua cho anh một chiếc. Đồ của phu nhân mua cho anh chắc là đắt lắm. Bọn tôi không mua nổi đâu. Anh có ý gì đây? Ám chỉ tôi nên tăng lương cho anh à? Được không ạ? Buổi chiều tìm HR ký tên. Cảm ơn chủ nhiệm. Cảm ơn phu nhân. Giao cho tôi dự án căn hộ cao cấp của Lam Trừng Vũ. Đúng vậy, tổ trưởng nói khách hàng xem xong phương án của chị thì hài lòng,
Chị đích danh chị làm nhà thiết kế luôn. Thấy bảo khách hàng này đẹp, giàu, là tiến sĩ y khoa, nhiều người đang ngóng dự án này đấy. Thế chị có thể từ chối hay không? Chị sợ anh rể ghen à? Anh ấy sẽ không ghen đâu. Sao có thể chứ? Anh ấy không thích ghen. Hai từ ghen tuông này không thích hợp dùng cho mình và anh ấy. Hai người không phải quan hệ yêu đương, chắc anh ấy cũng nghĩ giống mình, chỉ cần quan hệ xác thịt là được. Còn về mặt tinh thần, cả hai đều có được tự do tuyệt đối. Chị Oánh nghĩ gì thế? Tổ trưởng với khách hàng đang đợi kia. Được, vậy thì mau đi thôi. Anh Vân Châu. Đàn em, lâu rồi không gặp. Hai người quen nhau à? Anh Oánh là con gái của thầy tôi. Hôm đó, anh xem tên tác giả thiết kế, còn tưởng là trùng tên, không ngờ đúng là em. Anh Vân Châu, anh về nước từ bao giờ vậy? Lần này anh về luôn không đi nữa à? Anh không đi nữa. Anh đã nhậm chức ở bệnh viện thủ đô rồi. Em yên tâm. Anh chọn em vì tác phẩm của em, chứ không phải là vì tên của em đâu. Lúc anh ra nước ngoài, em còn là cô bé. Không ngờ chớp mắt em đã kết hôn rồi. Nghe nói chồng em là luật sư. Đối xử tốt với em hay không? Cũng được à. Thế thì tốt. Mấy hôm nữa anh qua thăm thầy. Em dẫn luật sư nhà em theo, để mọi người làm quen nhé. Bàn phương án thôi. Ừ. Chị Oánh, chắc chắn bác sĩ Lục đến là vì chị. Nói bậy bạ gì đó. Em á, là đang quan tâm giùm anh rể. Anh rể mà biết bác sĩ Lục điều kiện tốt thế này lại có ý với chị, chắc chắn sẽ ghen lông lộn lên, rồi làm ra hành động điên rồ chưa từng có để thể hiện tình yêu với chị đó. Em nói lên tin gì thế? Bớt đọc truyện, không có não đi nhé. Thầy em là dục luận văn rồi. Em đi nghe điện thoại đi. Ừ. Giang thần diệp. Ghen lồng lộn ư? Dám cười với người khác sau lưng anh hả? Không thể nào. Robot lạnh lùng nha anh ấy. Sao mà ghen được chứ? Chắc chắn là không thể nào đâu. Hình như dạo này anh toàn đeo chiếc cà vạt em tặng hả? Ừ. Sao thế? Không có gì. Không ngờ anh lại thích thế. Xem ra mắt nhìn của em tốt thật. Quả thực rất tốt. Alo, anh Vân Châu. Anh Vân Châu. Vâng. Vậy em cấp mấy trước nhé. Vâng. Bạn bè à? Bạn bè à? Cũng không hẳn. Anh ấy từng là nghiên cứu sinh của bố, là học trò mà bố tâm đắc nhất. Nói ra cũng khéo, anh ấy có căn nhà cần sửa, Phượng hay chọn đúng tác phẩm em thiết kế. Vậy là bây giờ anh ấy là khách hàng của em. Vâng. Anh ấy bảo lúc thấy tên em còn tưởng trùng tên, không ngờ lại đúng là em. Anh xem có khéo hay không? Khá khéo. Giang Tường Diệp hiểu lầm rồi sao? Chắc là không đâu nhỉ. Ngày mai anh có lịch gì hay không? Có một vụ án xuyên quốc gia cần họp. Ngày mai phải tới công ty. Thế thôi, anh cứ bận việc của anh đi. Sao thế?
Không có gì. Anh Vân Châu muốn tới nhà thăm bố em, bảo em cùng về ăn bữa cơm. Em định gọi anh đi cùng, nhưng nếu anh có việc rồi, anh cứ xử lý việc của anh, em tự về cũng được. Hình như anh nhớ nhầm. Không phải là ngày mai, mà là thứ hai. Hả? À, thế thì hay quá. Giang Thần Diệp có trí nhớ tốt như vậy mà cũng nhớ nhầm hay sao? Nhưng người cùng công việc như anh ấy lại cố tình lùi công việc lại để đi ăn bữa cơm không quan trọng nhỉ? Chắc là anh ấy nhớ nhầm thật. Ngày mai anh về cùng em. Hả? Dạ. Được. Anh Vân Châu, ta lại gặp nhau rồi. Đúng vậy. Xin chào, tôi là Giang Thần Diệp, chồng Ôn Oánh. Sao tự nhiên lại chủ động thế? Hình như đây là lần đầu anh ấy tự xưng là chồng mình. Xin chào, tôi là Lục Vân Châu. Cứ coi tôi là anh trai của Oánh Oánh. Thầy còn nhớ không? Năm đó, thầy sợ Oánh Oánh yêu sớm, cố ý dẫn em ấy tới nhà của em. Bảo em ấy đang học cấp 3, phải ngoan, thì lên đại học mới gặp được đàn anh như em. Thời gian trôi qua nhanh thật đấy. Oánh Oánh đã kết hôn rồi, đi làm. Anh đừng có nhắc nữa. Dạo đó, em vừa mới suýt xoa. Đàn anh đẹp trai quá, thế mà bà dày đã lôi em lên lầu dạy kèm. Từ đó, cơn ác mộng thi lại của em bắt đầu. Hôm nay ngày vui, uống một chút nhé. Uống đi, uống đi. Mọi người lái xe, đừng có uống nữa. Để bố với tôi uống một chút. Đừng bà thầy. Lâu lắm rồi chúng ta không uống. Hôm nay em uống với thầy, em cận người lái xe hộ. Phải uống một chút mới được nào. Không sao. Tối nay anh Oánh lái xe. Hả? Thế chúng ta uống cùng nhau nhé. Thần Diệp, cô uống được không? Tửu lượng của anh ấy tốt lắm. Anh Vân Châu không cần tiếp anh ấy đâu. Anh uống ít thôi. Cô ạ, em ở nước ngoài, thèm đồ cô nấu lắm à. Cuối cùng cũng được ăn rồi. Thích thì ăn nhiều vào. Còn có canh bí đao cải rũ em thích. Cô nhớ hết cả đấy. Cảm ơn cô. Còn có tôm chiên xù và thịt nướng. Thần Diệp thích ăn đi. Nào, con nếm thử cái này đi. Cảm ơn bố. Hình như từ lúc bước vào cửa, anh Vân Châu làm gì, Giang Thần Diệp làm cái đó. Cứ như là đang đua tranh với anh ấy vậy. Chẳng lẽ Thần Diệp đang ghen với anh Vân Châu hay sao? Xin chào, tôi là Lục Vân Châu. Cứ gọi tôi là anh trai của anh Oánh. Em coi anh Vân Châu như anh trai, là anh ruột. Em không quý với anh ấy. Anh ấy cũng thế, anh ấy coi em như em gái ruột vậy đó. Nửa câu đầu anh tin, câu phía sau
Chưa chắc đâu. Em tuyệt đối không ngoại tình. Anh không? Nghĩ em như thế. Thế thì tốt. Anh cũng sẽ không ngoại tình. Vĩnh viễn không bao giờ. Chỉ cần chúng ta vẫn là vợ chồng. Dù em không cho anh chạm vào em, anh cũng không làm điều có lỗi với em. Giang Tần Diệp đi công tác nửa tháng, mình lại hơi nhớ anh ấy rồi. Cậu nghe tới đi, đợi Giang Tần Diệp công tác về, mặc vào cho anh ấy xem, cho anh ấy mở mang tầm mắt. Không thể nói mình quyến rũ anh ấy được. Mình chỉ là muốn thử chút thôi. Mình cũng chưa từng mặc mà. Thế thì cứ thử xem. Thôi, cái này mình nhìn cũng thấy ngại. Sao mà Giang Tần Diệp xem đều mở mang tầm mắt được. Không được, thay ra. Thay ra, đúng là mở mang tầm mắt thật đó. Chắc chắn là anh hiểu lầm rồi. Anh rất thích. Em đang tính thay ra đây. Bây giờ em sẽ thay bộ khác. Không cần đâu. Thế này rất đẹp. Kìa, Giang Tần Diệp. Hiếm khi em chủ động như hôm nay, còn mặt đẹp như thế này. Có phải anh nên báo đáp em thật tốt không? Em không chủ động. Hôm nay chúng ta thử chút khác biệt nhé. Tối qua tình hình thế nào? Giang Tần Diệp xem xong chiến bào thì có ý thức phục vụ không thế? Ý thức phục vụ. Kích thích quá đi mất. Em làm sao thế? Đau ở đâu à? Không sao mà. Em đang đánh răng. Đánh răng mà. Đừng nhớ lại nữa. Tối qua em... Giang Tần Diệp, anh dừng lại ngay. Nếu anh cũng muốn giúp anh thì em không biết làm, cũng không làm được đâu. Giúp gì cơ? Thì tối ngày hôm qua em đã suy nghĩ kỹ rồi. Anh hy sinh nhiều như thế hẳn là phải có mục đích gì đó chứ. Anh cười cái gì? Xin lỗi. Anh thật sự không muốn em giúp anh. Không muốn sao? Vậy sao lại làm thế? Không phù hợp với hình tượng của anh. Trong mắt em, hình tượng của anh như thế nào? Tóm lại chính là người không bao giờ làm chuyện đó. Em đặt mặt váy ngủ đẹp thế cho anh xem rồi, đương nhiên anh phải báo đáp em. Em không quý muốn làm anh vui, cũng không quý mặc cho anh xem.
Em chỉ muốn thử thôi. Lúc đó em định thay ra rồi. Anh biết rồi. Dù sao anh cũng không thấy mình thiệt. Không ngờ được là robot lạnh lùng như Giang Tường Diệp lại thích thứ này. Vậy là em thích hay là không thích? Em thích hay không thích? Em... Thích, thích chứ. Điểm đặc biệt nhất ở Ung Oánh chính là cô ấy luôn thật thà bộc lộ cảm xúc của mình. Đúng rồi. Cho em này. Cái này... Anh đã nghĩ lại rồi. Vỏ kim cương lúc trước mua cho em màu mè quá, không hợp đeo ở văn phòng. Nhưng anh cũng đâu cần mua tận 3 cái, lãng phí quá. Phòng trường hợp bất trắc, mua 2 cái dự phòng. Thật ra em cũng không ẩu đoản đến mức đấy đâu. Làm mất chiếc nhẫn chỉ là tai nạn nhỏ thôi. Anh yên tâm đi, lần này em sẽ không làm mất nữa. Hôm nay anh về sớm thế? Tối nay làm không? Anh ấy nhất định phải đứng ở cửa hỏi mình câu này sao? Anh ấy không thấy ngại à? Được. Nhưng mà... Anh đợi chút đã. Anh... Đợi một chút. Sao thế? Phải muộn một chút. Sắp tới thời gian em hẹn với anh Vân Châu và Sở Nguyệt trao đổi phương án thiết kế rồi. Bây giờ là thời gian tan làm. Nhưng ngày mai thợ vào công trường rồi. Anh Vân Châu còn mấy ca phẫu thuật, chỉ rảnh tối nay mà thôi. Bao lâu? Ít nhất phải đến 10 giờ. Anh buồn ngủ thì đi ngủ trước đi, không cần đợi em đâu. Anh Vân Châu, anh xem bản tường tivi này hay là mình dùng đá cẩm thạch đen rồi làm 2 dải đèn ở phía trên và dưới, anh thấy sao? Ý tưởng của anh Oánh rất tốt. Vậy thì vách ngăn bếp kiểu Tây cũng nghe theo anh Oánh nhé. Anh Oánh, oánh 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 oánh. Nếu cái gì cũng nghe theo anh Oánh thì còn có gì để thảo luận nữa. Đúng là vé chuyện thừa thải. Thế đập thông bức tường này rồi làm một không gian trà mở. Như vậy thì sẽ thông thoáng hơn, anh thấy sao? Cứ nghĩ tới Giang Tần Diệp đợi mình để làm chuyện đó là lại buồn cười. Người này ấy mà, làm gì cũng thẳng thắn, chẳng biết ngượng ngùng chút nào. Chẳng lẽ đây là sự khác biệt nam nữ? Đêm hôm khuya khoắt, kéo vợ người khác trò chuyện. Sao Lục Vân Châu này không biết tự lượng sức mình thế? Trên đời này còn có kẻ thiếu tinh tế thế sao? Còn bao lâu nữa? Hả? Em còn bận một lúc nữa. Anh ngủ trước đi, lát nữa em sẽ về, không làm phiền anh đâu em. Giang Tường Diệp, em chưa xong việc mà.
Giang Thần Diệp, anh vội cái gì, em có chạy mất đâu. Xin lỗi, mình không thể nói với Ung Oánh giọng Lục Vân Châu làm mình bực mình. Dù sao họ đang bàn công việc, mình không thể nhỏ nhen như vậy. Nhưng mình thực sự không nhịn được. Được rồi, chúng ta về phòng. Không vội. Anh định làm ở đây luôn sao? Hôm nay đừng nhịn, cắn rách môi đấy, là lớn lên. Anh... Trời ạ! Chị Oánh, tối qua thế nào rồi? Hôm qua máy tính của chị tự nhiên sập nguồn. Thế à? Thế thì sao em lại nghe thấy tiếng của anh rể? Đừng nói bậy. Sau đó anh Vân Châu có nói gì hay không? Không, anh ấy đơn thuần lắm, bảo chắc là máy tính của chị bị hỏng rồi. Rõ ràng là anh rể nôn nóng quá, máy tính chị hỏng thật mà. Thế sao giọng chị lại khản thế? Sửa máy tính nên bị thế à? Không phải. Em cứ tưởng anh rể lạnh lùng, không ngờ lúc riêng tư anh ấy chẳng nhịn nổi chút nào. Chị thấy em muốn ra công trường rồi đấy. Tối nay tan làm anh đến đón em nha. Giang Thần Diệp. Nói mới nhớ, anh chưa từng có bạn gái thật à? Chưa có. Không tin à? Có thì cứ bảo là có, em không để ý đâu. Anh đã làm gì khiến em thấy anh không đứng đắn, hay khiến em khó chịu sao? Không phải, chỉ là trông anh có vẻ rất giàu kinh nghiệm. Cụ thể là phương diện nào? Trên giường sao? Anh... Ôi trời ơi, kích thích thế. Mẹ! Kìa, Giang Thần Diệp, anh nhìn xem. Giang Thần Diệp, Giang Thần Diệp, anh sao thế? Anh khó chịu ở đâu? Em gọi điện gọi xe cấp cứu ngay đây. Đợi chút. Không cần đâu. Chúng ta về nhà thôi. Giang Thần Diệp, anh không sao chứ? Cậu bảo Giang Thần Diệp thấy đôi nam nữ hôn nhau, đắm đuối ở trong xe, tâm trạng lập tức bất thường. Có khi nào là mượn cảnh sinh tình? Vì trước đây anh ấy từng thấy nam nữ hôn nhau đắm đuối ở trong xe, mà người phụ nữ đó làm anh ấy rất đau khổ. Vậy có khả năng cao người phụ nữ kia là cô người yêu cũ cắm sừng anh ấy. Nói mới nhớ, anh chưa từng có bạn gái thật à? Chưa có. Nhưng Giang Thần Diệp bảo anh ấy không có người yêu cũ. Hả? Thế thì một người đàn ông nhìn cảnh hôn đâu đến mức phản ứng như thế. Nếu anh ấy thực sự bị người cũ cắm sừng, không muốn thừa nhận cũng là bình thường. Nhưng tại sao mình lại buồn thế này?
Dì Phùng, cháu nghe nói dì chăm sóc Thần Diệp từ lúc anh ấy còn nhỏ. Đúng thế, lúc cậu ấy 10 tuổi, dì đã vào nhà họ Giang rồi. Chuyện của Thần Diệp chẳng có gì mà dì không biết. Vậy dì có biết trước đây Thần Diệp có bạn gái hay không? Chuyện này dì thật sự không biết, chưa từng nghe nói. Sao cháu lại hỏi thế? Cháu chỉ tò mò nên hỏi bừa thôi. Dì Phùng, cháu ăn no rồi, cháu vào thư phòng làm việc đi. Được. Dạo này mà sao càng ngày càng ăn ít thế nhỉ? Bừa bộn thế này. Chiếc vòng này trông như là đã có người từng đeo. Chẳng lẽ là đồ của bạn gái cũ? Cho nên anh ấy nhìn vật nhớ người. Em đang làm gì vậy? Xin lỗi, em không nên làm vỡ vòng của bạn gái cũ của anh. Xin lỗi anh, em không quý làm vỡ vòng của bạn gái cũ của anh đâu. Không quan trọng, vỡ thì vỡ rồi. Đừng làm đứt tay. Anh làm gì thế? Tuy đây là đồ của bạn gái cũ, vừa nãy nào muốn nói bạn gái cũ nào? Em nghĩ đây là đồ của bạn gái cũ anh hả? Ý em là... Anh đã nói rồi, anh không có bạn gái cũ mà. Được rồi, không có. Trông có vẻ như không tin ha. Sự cố bất ngờ, anh không kịp thông đồng với bạn bè, phải không? Thông đồng? Hiếm thấy thật đấy, Thánh cuồng vợ lại nhớ ra gọi điện cho tôi à? Bớt tào lao đi. Còn nói xem tôi có bạn gái cũ hay không? Hả? Nửa đêm nửa hôm cậu mộng du à? Trước khi cậu kết hôn tôi còn tưởng cậu thích đàn ông đấy. Gần 30 mới có cô vợ đẹp như hoa như ngọc, cậu lấy đâu ra bạn gái cũ? Nghe rõ chưa? Ừ, nghe rõ rồi. Giang Thần Diệp lại làm ra chuyện trẻ con thế này, lại còn tỏ vẻ nghiêm túc nữa chứ. Chiếc vòng không phải là của bạn gái cũ thì có thể là của ai chứ? Cái gì? Cô nói vòng này thuộc hàng sưu tầm, giá trị ít nhất là hàng triệu tệ. Đúng vậy thưa cô, chiếc vòng này dù có sửa lại cũng để lại dấu vết rất rõ, không thể trở lại như ban đầu đâu. Sao đồ của anh ấy toàn tính bằng đơn vị triệu tệ thế? Xin lỗi anh, em đã tới tiệm sửa phòng để hỏi, người ta bảo không có sửa được nên em bỏ cuộc rồi. Không sao, không sửa được cái thì thôi, không quan trọng, vứt đi là được rồi. Thật lòng xin lỗi, em lại gây rắc rối rồi. Chiếc vòng này vốn định cho em, là đồ của bà ngoại để lại. Ban đầu là một đôi, chị dâu cũng có một chiếc. Vốn dĩ là của em hả? Đúng vậy. Trước đây anh quên chưa nói. Kết hôn 1 năm rồi, sao trước đây anh chưa từng nhắc? Vậy sao hôm qua anh không nói? Giang Thần Diệp, anh coi em là con nít để gạt à? Rốt cuộc là do em không quan trọng, hay là chúng ta không kết hôn nhờ tình yêu như anh trai và chị dâu hả? Không phải. Trong mắt của anh em không xứng với những thứ mang tính gia truyền, có đúng hay không? Anh không quý đó đâu. Không sao đâu. Em cũng chẳng thèm.
Sau đó hai người cãi nhau rồi ngủ riêng luôn. Cũng không hẳn. Sau đó tớ nghĩ lại, hình như tớ cũng hơi quá đáng thật. Dừng lại. Cậu sao thế hả? Rõ ràng đây là lỗi của đàn ông, cậu đừng tẩy não bản thân nữa. Tớ chỉ cảm thấy tớ và Giang Thần Diệm không kết hôn vì tình yêu, đôi bên cùng có lợi thôi. Việc gì tớ phải vì quyền sở hữu một chiếc phòng mà tính toán với anh ấy. Đó là đồ của riêng anh ấy. Tớ không thể vì thấy chị dâu có một chiếc mà tự nhiên cho rằng bản thân mình cũng phải có. Bạn ơi, cậu không thấy trạng thái bây giờ có hơi bất thường hay sao? Chính vì cảm thấy bất thường nên mới phải kịp thời kìm lại né anh ấy ra xa. Nhưng bây giờ cậu thế này, người chưa vượt giới hạn, nhưng tim đã lớn ranh giới rồi kìa. Cậu tìm một cái y hệt rồi mua về. Chất lượng tốt hơn cái này cũng được. Chiếc vòng ngọc này là hàng sưu tầm đấy. Tôi biết có một nơi sửa được mấy món đồ cũ này. Không cần đâu. Hãy nghĩ đến việc lấy món đồ mà người phụ nữ đó từng đeo tặng cô ấy, mình lại thấy vô cùng khó chịu. Em tính bỏ nhà ra đi đó hả? Làm gì có, chỉ là dọn dẹp quần áo chuyển mùa. Chuyện chiếc vòng ngọc bích là lỗi của anh. Em đâu có giận. Em chỉ thấy rất áy náy thôi. Món đồ quý giá thế này thật đáng tiếc. Vòng tay đã sửa xong rồi. Em xem đi. Anh cất đi là được, em không xem. Phải xem. Nó vốn dành cho em. Em không cần. Anh cần. Món đồ chị dâu có, em cũng nên có. Không giận là vì còn giận anh sao? Trước đó là anh nói sai. Em đừng bận tâm. Việc đưa phòng muộn quả thực là do anh. Nhưng lý do tại sao hiện tại anh chưa muốn nói. Nhưng anh không lừa em. Phòng này không phải là của bạn gái cũ. Là anh thật lòng muốn tặng em. Em có thể tin anh mà nhận nó không? Thật ra mình vẫn còn giận, nhưng nhìn dáng vẻ đau thương của anh ấy, mình không thể nói ra thêm một lời nào nặng nề nữa. Em cũng không thật sự muốn bỏ đi. Anh có tin em không? Chắc chắn Giang Thần Diệp chôn giấu bí mật vô cùng đau đớn ở trong lòng. Chị dâu, em vốn không muốn phiền chị, nhưng mấy hôm trước em với Thần Diệp vì chiếc vòng mà xảy ra mâu thuẫn. Anh ấy bảo có nguyên nhân khó nói, nhưng em vẫn muốn biết, cho nên mới tới hỏi chị đây. Đúng là chị có một chiếc vòng y như thế. Nghe anh cả em nói là mẹ anh ấy để lại. Thần Diệp lại bảo là bà ngoại để lại. Trước khi em làm vỡ chiếc vòng này, anh ấy tìm người sửa lại, chị xem, sửa trông như mới này. Không lẽ anh ấy đã mua chiếc mới cho em hả? Thế thì đúng rồi. Thần Diệp sẽ không đưa chiếc ban đầu cho em đâu. Tại sao ạ? Vì chiếc vòng này là của Lăng Cẩn, mẹ Thần Diệp từng đeo.
Lăng Cửng không chỉ ngoại tình, hơn nữa, lúc bà ta vụng trộm với nhân tình, đã bị Thần Diệp nhìn thấy. Năm đó, em ấy mới 10 tuổi à? 10 tuổi. Thần Diệp rất hận mẹ mình. Từ ngày hôm đó, em ấy không bao giờ gọi Lăng Cửng là mẹ nữa. Chị nghĩ đây là lý do cậu ấy không muốn đưa chiếc vòng cổ cho em. Hóa ra tính cách lạnh lùng kiêu ngạo của Giang Thần Diệp không phải là bẩm sinh, mà là chịu ảnh hưởng từ chuyện này. Chắc là vậy. Trước khi kết hôn với em ấy còn ít cười hơn bây giờ. Chuyện đó là khúc mắc của em ấy. Em tự biết là được rồi, đừng nói cho Thần Diệp. Em tuyệt đối đừng nhắc đến cái tên Lăng Cửng trước mặt em ấy. Vâng. Việc đưa vòng muộn quả thực là do anh. Nhưng lý do là gì? Bây giờ anh chưa muốn nói. Không hiểu sao mình không muốn thấy vẻ đau buồn đó trên gương mặt Giang Thần Diệp nữa. Mình muốn tìm một cách để xoa dịu anh. Nhưng rốt cuộc phải làm sao mới khiến cho Giang Thần Diệp vui vẻ hơn? Thế nhé bác Trương, nhớ làm cẩn thận giúp cháu, giao đúng hạn nhé. Được rồi, cô yên tâm, chúng tôi nhất định làm tốt. Chiêu Ánh. Đương sự của vụ án này đã chính miệng khai rằng trước phiên thẩm, bị cáo đã nhiều lần đe dọa nguyên đơn. Alo, alo, anh rể phải không? Chiêu Ánh Oánh bị va đầu ở công trường, bây giờ đang ở bệnh viện Kinh Bắc. Chị ấy chảy nhiều máu lắm, anh mau đến đây đi. Không sao đâu, không sao đâu. Cô ấy tốt như vậy, nhất định sẽ không sao đâu. Đặt cho em món này. Và cả cháo bát bảo nữa. Ăn nhiều cái này vào, tốt cho sức khỏe của em đấy. Anh rể là nhị thiếu gia ư? May quá, cô ấy không sao. Đúng vậy, số phòng bệnh họ gửi mình không phải là phòng ICU, cũng không phải là phòng phẫu thuật. Sao cô ấy có chuyện gì được? Chào, Thần Diệp. Bác sĩ Lục cũng ở đây à? Đúng vậy đó, tôi tranh thủ ghé thăm. Dù sao cũng bị thương ở chỗ tôi. Anh Vân Châu đừng có nói như vậy, chỉ là tai nạn thôi mà, hơn nữa em cũng không làm sao. Nào, ăn nhiều một chút. Em bị thương ở đầu đấy, sao lại bảo là không làm sao? Chỉ là chấn động não nhẹ thôi mà. Ăn nhiều dầu mỡ như thế này, sao bệnh nhân ăn mấy thứ này được hả? Ai đưa đồ diệm cũng dám ăn hay sao? Tôi Huy mua tôm với nấm, không có dầu mỡ đâu. Từ nhỏ Ánh Oánh đã thích ăn. Đó là trước kia thôi, bây giờ cô ấy không thích nữa rồi. Khẩu vị của con người sẽ thay đổi. Dù sao thì hai người lâu không gặp, không chỉ khẩu vị mà cả những khía cạnh khác cũng như vậy. Khẩu vị con người sẽ thay đổi. Dù sao hai người đã lâu không gặp. Giang Thần Diệp vẫn ghen với anh Vân Châu. Tôi nghe thầy nói cậu và em ấy gặp một lần đã kết hôn. Hai người mới kết hôn được 1 năm. Sao có thể chắc chắn? Cậu hiểu Ánh Oánh hơn tôi chứ. Đúng vậy, mình mới quen ôm Oánh 1 năm. Sao mà so được? Đương nhiên Thần Diệp hiểu em nhất rồi. Anh ấy là chồng của em mà.
Mình vẫn luôn suy nghĩ, làm sao mới có thể kéo Giang Tần Diệp ra khỏi bóng ma mẹ anh ấy ngoại tình. Giây phút này mình chợt hiểu ra, mình chỉ cần cho anh ấy cảm giác an toàn, để anh ấy biết mình không bị phản bội, sẽ không bao giờ đánh mất vợ mình. Thật là, anh chỉ cố ý trêu cậu ấy thôi, sao lại bên chằm chằm thế? Thế sao được chứ? Không được trêu Tần Diệp nhà em, anh là đồ độc thân, không được ly gián quan hệ vợ chồng người ta. Thần Diệp, đừng hiểu nhầm nha. Tôi chỉ xem Oánh Oánh như em gái của tôi mà thôi. Kiểu em gái ruột ấy mà. Đúng rồi anh Vân Châu. Có phải anh chưa có bạn gái hay không? Em làm gì đấy? Em vì muốn chồng em yên tâm mà đi dục anh kết hôn mà. Em đang quan tâm anh thôi mà. Văn phòng luật sư của Tần Diệp có rất nhiều nữ luật sư trẻ trung, xinh đẹp và giỏi giang. Giới thiệu cho anh nha. Bác sĩ và luật sư họ biết bao nhiêu. Chồng mà anh thấy sao hả? Anh thấy rất tốt. Có thể thời gian sẽ rất dài, nhưng mà không sao cả. Mình có thể từ từ dùng cả đời để chữa lành cho anh. Chịu hai người luôn. Anh đi làm việc tiếp đây. Hai vợ chồng cứ trò chuyện đi nhé. Em đã bảo không sao rồi. Chỉ là chấn động nhẹ thôi. Bác sĩ chỉ muốn đề phòng sơ suất, mới bảo em ở lại một đêm để theo dõi chấn động não rồi mà bảo không sao. Đầu chảy bao nhiêu máu, vẫn nên cẩn thận thì hơn. Được rồi, em nằm xuống là được chứ gì. Nhưng anh nghe rồi đó. Em không sao rồi, không cần ai chăm đâu. Anh mau đi làm đi. Anh không đi. Anh ở đây với em. Thật sự là không cần mà. Mặc dù em nằm viện nhưng mà vẫn ăn được uống được. Em không cần bận tâm. Anh thích thế. Được thôi. Giường người nhà nhỏ thế này, chân anh chẳng duỗi ra nổi đâu. Hay anh lên giường nằm đi, như thế thoải mái hơn. Em muốn anh tranh giường với bệnh nhân. Em đâu phải là bệnh nhân thật. Mau ngủ đi, bác sĩ bảo rồi. Bây giờ quan trọng nhất là nghỉ ngơi. Sở Nguyệt đã xin nghỉ giúp em rồi. Yên tâm ngủ đi. Sao thế? Không thoải mái à? Cũng không hẳn. Chỉ là đổi nơi ở, đổi môi trường nên hơi khó ngủ. Giang Thần Diệp, anh xích lại gần em một chút có được không? Thế này được chưa? Thế này tốt hơn nhiều rồi. Giang Thần Diệp, chúc anh ngủ ngon. Khoảnh khắc này, mình không thể tiếp tục lừa dối bản thân. Tình cảm mình dành cho Ôn Oánh đã không chỉ là rung động sinh lý. Mình luôn tìm cách kiềm chế, nghĩ rằng không yêu sẽ không gây tổn thương. Nhưng thật ra mình đã yêu cô ấy từ lâu. Chỉ là không chịu thừa nhận mà thôi. Mình biết Ôn Oánh không phải người kia, nhưng mình vẫn lo sợ. Càng yêu cô ấy, lại càng sợ hãi. Tối qua làm thêm một lần, có làm phiền em không? Cười cái gì? Anh đâu có cười. Đối với anh, chuyện của em chưa từng là phiền phức. Thần dịp bận thế sao lại có thời gian ăn cơm với họ chứ? Rảnh mà. Anh Oánh vẫn còn trẻ lắm, không cần sinh con thế đâu. Hơn nữa, cháu cũng không nỡ. Cảm ơn em. Anh rất thích. Anh rất mong chờ. Ôn Oánh, cứu anh với. Tối qua anh ngủ không ngon à? Đều tại em.
Sáng ra vội vàng dọn dẹp nên chưa rửa mặt thôi. Alo, Phản Phản. Bé cưng, đầu cụ sao rồi, có làm sao không đấy? Không làm sao, tớ nghỉ ngơi vài ngày là khỏi thôi, đừng lo cho tớ nhé. Không được, tớ lo lắm, hay tớ sang thăm cậu nhé. Phản Phản bảo là muốn qua thăm em, có được không? Đương nhiên là được. Đây là nhà em, không cần phải hỏi ý anh. Vâng. Alo Phản Phản, thế khi nào cậu sang? Ở đây hơn 1 năm rồi, cô ấy vẫn coi bản thân là khách trong ngôi nhà này. Nếu như có một ngày người khách thật sự muốn rời đi, mình phải làm sao đi? Bé cưng, tớ nhớ cậu quá. Cô ấy bị chấn động não, không chịu nổi cú va này của cô đâu. Hả? À, xin lỗi nhé. Tôi sẽ nhẹ nhàng. Cậu vất vả rồi. Hai đứa em lên phòng trước đi. Không đúng nhỉ? Đang ngày đi làm sao chồng cậu lại ở nhà thế? Anh ấy nghỉ bù. À, cậu bị chấn động não nghỉ ở nhà, anh ấy cũng nghỉ làm luôn. Chà, không lẽ anh ấy cố tình nghỉ phép để ở nhà với cậu đấy hả? Thế tớ đến cùng đúng lúc chút nào? Làm gì có chuyện đó, đừng nói lung tung. Không, không thể nào đâu. Tớ không nói chuyện này nữa. Tớ nhớ cậu chết mất. Lâu lắm rồi hai đứa chưa gặp nhau. Tối nay tớ ở lại không về được không? Tớ nhớ cậu, tớ nhớ cậu. Xin lỗi. Luật sư Giang, hôm nay em ở nhờ nhà anh một đêm, chắc anh không để ý đâu nhỉ? Không sao. Cậu xem, cậu cứ yên tâm ở lại đi. Cũng đúng, cậu bị chấn động não tới khi hai người cũng đâu thể vận động thể lực gì được. Hai người từ từ trò chuyện nhé. Cậu nói linh tinh gì thế hả? Tớ không nói nữa. À, phải rồi, bộ váy ngủ lần trước tớ tặng cho cậu, cậu mặc chưa? Bộ váy ngủ lần trước tớ tặng cho cậu đã mặc chưa? Đương nhiên là chưa. Sao? Sao lại không mặc? Đàn ông ai cũng thích kiểu đó. Đồng chí Tiêu Vãn Vãn, tư tưởng của cậu lạc hậu quá đây. Đàn ông thích hay không không quan trọng. Quan trọng là bản thân của chúng mình thích. Nhưng sao tớ lại thấy cậu lén mặt rủi nhỉ? Cậu mà nói thêm một câu nào nữa là tớ ném cậu ra ngoài. Tớ ngậm miệng ngay đây. Cái đó, phòng tắm nhà cậu ở đâu vậy? Tớ đi đường, mồ hôi đầm đìa rồi, tớ phải đi tắm. Ở ngay bên trong, cậu vào tắm đi, tớ lấy đồ cho cậu. Được. À, tối nay Phản Phản muốn ngủ với em. Hay anh sang phòng ngủ phụ nhé. À, anh sao thế? Không khỏe ở đâu à? Không có. Hình như là hơi đau đầu. Có phải anh bị cảm lạnh hay không? Để em xem cho anh. Đâu ở đây à? Ấn thế này có dễ chịu hơn không? Thật ra đầu mình không đau, chỉ là phản xạ tự nhiên, muốn cô ấy chú ý đến mình hơn. Làm gì đấy? Hôn một cái. Chắc là sẽ đỡ hơn đấy. Nhìn bên đây. Trên đời này lại có đứa trọng sắc khinh bạn như cậu. Cậu nhỏ đen tối kia. Tớ mới đi tắm có một chút mà hai người đã hôn nhau nửa tiếng đồng hồ. Cậu giỏi lắm đấy, ôm oánh. Khoan đã. Nhìn cái miệng của cậu kia, sưng phèo cả lên rồi.
Cậu không coi tớ là người ngoài thật à? Làm gì có chuyện đó. Tớ chỉ đi lấy váy ngủ cho cậu, tiện thể xoa đầu cho Giang Thần Diệp. Tớ biết rồi. Giang Thần Diệp cố tình làm thế. Anh ta cố ý hôn môi cậu đỏ mọng lên, là muốn cảnh cáo tớ đến đây để quấy rầy hai người, để lần sau tớ đừng tới nữa. Cậu đoán lung tung gì thế? Giang Thần Diệp đâu có mưu mẹo thế đâu. Cậu đừng nhìn bề ngoài anh ấy lạnh lùng, thật ra anh ấy ngây thơ lắm đó. Em bé ngốc này ơi, tớ thấy cậu mới nghe ngu thì có. Tớ nói cho cậu nghe, Giang Thần Diệp yêu cậu thật rồi. Nếu không sao máu chiếm hữu mạnh thế. Không phải đâu, không phải đâu. Tớ bảo cậu rồi, anh ấy chỉ là không ngược đãi bản thân thôi. Anh ấy tự nói với cậu à? Thế cái anh Giang Thần Diệp này chỉ có mỗi cái miệng anh ta là cứng. Được rồi, không nói anh ấy nữa, không nói anh ấy nữa. Nói cậu nhé. Cậu nghĩ thế nào hả? Nếu Giang Thần Diệp thật sự yêu cậu, cậu có yêu anh ấy hay không? Tớ không biết nữa. Không biết. Thật ra tớ biết một bí mật của Thần Diệp. Tớ thật sự rất thương anh ấy. Nhưng tớ nghĩ là sự quan tâm người nhà, không phải là tình yêu. Người nhà. Tớ muốn đồng hành cùng anh ấy đi qua thời gian đau khổ và u ám này. Thấy anh ấy đau khổ tớ cũng rất buồn. Nếu thế này mà không phải là yêu này nè. Thấy cậu đau khổ tớ cũng buồn như thế, được chưa? Cái độ đáng yêu nhất quả đất này, tớ phải làm gì với cậu đây? Oánh Oánh, cậu chưa từng nghĩ sao? Đáp án nằm ngay ở câu hỏi rồi. Khi cậu cứ lặp đi lặp lại việc xác nhận việc mình có yêu một người nào đó hay không, thì đó chính là đã yêu rồi đó. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, tình yêu cậu dành cho Giang Tường Diệp là do anh ta ngủ với cậu mà có à. Tớ xử cậu ngay bây giờ đây. Đừng, tớ sai rồi, tớ sai rồi. Có lẽ xa nhau một thời gian, mình sẽ có thể bình tĩnh lại, để mọi thứ trở về vị trí cũ, trở về lúc mình chưa yêu cô ấy. Thiếm Phùng, Thần Diệp đâu rồi ạ? Thần Diệp ra ngoài từ sớm rồi, bảo là đi công tác xa, nửa tháng nữa mới về. Nửa tháng? Không lẽ vì tối qua tớ không về nên anh ấy giận rồi sao? Cậu đừng có nói lung tung, Thần Diệp đâu phải là người hẹp hòi như vậy. Ồ, sao đi công tác không báo em một tiếng chứ? Oánh Oánh, em có nhớ anh không?
17 ngày rồi. Rốt cuộc anh ấy đang làm gì thế? Mười bảy ngày rồi. Mình càng ngày càng không hiểu rốt cuộc bản thân muốn gì nữa. Thần Diệp, thần Diệp, thần Diệp. Vẫn chưa về. Vậy tìm thuốc thôi. Giang Thần Diệp. Sao anh về đột ngột thế? Anh là thật. Những lúc anh không có ở nhà, anh có biết những lúc anh không ở nhà, em thường xuyên nhìn thấy anh không? Ở trong nhà, ở phòng khách, em đều nhìn thấy anh. Nhưng chỉ cần em vừa chạm vào là anh lại biến mất. Giang Thần Diệp, em rất nhớ anh. Giây phút này mình chợt hiểu ra, có lẽ mình không cần tin vào tình yêu, mình chỉ cần tin vào cô ấy là đủ rồi. Đâu phải thế. Anh đi một mạch 17 ngày, tin nhắn cũng không trả lời. Anh có biết em lo cho anh thế nào hay không? Ôn Ánh, anh yêu em. Anh nói gì cơ? Anh yêu em. Sao lại khóc rồi? Em có khóc đâu. Đây là cái gì? Muốn biết chuyện của anh sao? Trời sáng anh sẽ kể cho em. Em cũng yêu anh, Giang Thần Diệp.